Kazakhstan xem xét xây dựng một nhà máy điện hạt nhân cho hoạt động khai thác tiền điện tử. Nhà hàng ở Florida đang phục vụ xúc xích và cocktail lấy cảm hứng từ Dogecoin và Shiba Inu. Robinhood chuẩn bị tung ra phiên bản beta của ví tiền điện tử. ProShares đã đệ trình lên SEC một quỹ ETF tập trung vào Metaverse, là những tin chính sẽ có trong chuyển động crypto 24 giờ tối nay. Theo báo cáo của Russia Today, các nhà chức trách ở Kazakhstan đang xem xét xây dựng một nhà máy điện hạt nhân sau tốc độ phát triển nhanh chóng của hoạt động khai thác tiền điện tử, vốn đã gây ra tình trạng thiếu điện nghiêm trọng tại quốc gia Trung Á này. Phát biểu hôm thứ Ba, Bộ trưởng Năng lượng Mazum Mirzagaliev tiết lộ rằng chính phủ hiện đang xem xét 2 địa điểm cho một nhà máy nhiệt điện để giúp thu hẹp khoảng cách công suất. Hiện nay, khoảng 70% nhà máy của nước này chạy bằng than. Kazakhstan là nước khai thác uranium lớn nhất thế giới và đã cân nhắc đến việc xây dựng một nhà máy hạt nhân trong hơn một thập kỷ. Đất nước này bắt đầu bị thiếu điện từ đầu năm nay. Ngay sau khi chính phủ Trung Quốc chính thức cấm khai thác tiền điện tử, các thợ đào tiền điện tử đã di cư đến Kazakhstan, nơi có điện rất rẻ. Điều này gây ra các vấn đề năng lượng đáng kể cho Nur-Sultan. Công ty buộc phải mua điện từ Nga để lấp đầy khoảng trống, khai thác tiền điện tử sử dụng điện và máy tính công suất lớn để giải các bài toán tính toán. Một nhà hàng theo chủ đề tiền điện tử mới ở Florida đang phục vụ xúc xích và cocktail lấy cảm hứng từ Dogecoin và Shiba Inu. Địa điểm có trụ sở tại bãi biển Clearwater được mệnh danh là nhà hàng Crypto Street và đã tổ chức một buổi khai trương cho công chúng vào đầu tháng này với thực đơn có đầy đủ các tên gọi gợi ý đến các thuật ngữ và tài sản tiền điện tử phổ biến. Thực đơn bao gồm các món ăn như Dogecoin, Crypto Cuban, DeFi Caesar Salad, Shiba Cocktail và Bitcoin Nana Split, trong khi trang trí của nhà hàng cũng được trang trí với áp phích theo chủ đề văn hóa tiền điện tử, nghệ thuật treo tường và đồ nội thất mô tả Doge, Satoshi Nakamoto, Elon Musk và các meme Bitcoin. Theo chủ nhà hàng Ricardo Varona, Crypto Street chấp nhận thanh toán bằng tất cả các tài sản kỹ thuật số bao gồm meme coins. Trong một cuộc phỏng vấn ngày 29 tháng 12 với Tampa Bay Times, Varona nói rằng cậu con trai 24 tuổi lần đầu tiên giới thiệu anh với tiền điện tử một vài năm trước, nhưng anh không phải là người hâm mộ lĩnh vực này vào thời điểm đó. Tuy nhiên, theo thời gian, anh đã làm ấm lại khái niệm về tài sản tiền điện tử và đang cân nhắc việc tung ra một nhượng quyền nhà hàng chấp nhận thanh toán bằng tiền điện tử. Jacob Waldauer, giám đốc điều hành và đồng sáng lập của Blueprint Capital Advisor, đã thảo luận về triển vọng của mình đối với thị trường tiền điện tử và chứng khoán trong một cuộc phỏng vấn với CNBC hôm thứ Tư. Ông nói ở giai đoạn này, chúng ta phải nghĩ lại xem tất cả đã bắt đầu như thế nào. Tôi nghĩ rằng việc sử dụng tiền điện tử, toàn bộ khái niệm về ví là nơi chúng ta sẽ đi từ đây. Và tôi nghĩ rằng điều đó báo hiệu tốt cho tiền điện tử nói chung và tỷ lệ chấp nhận nó trong vòng 5 đến 10 năm tới. Sẽ thật sai lầm nếu bỏ qua loại tài sản này, vốn đã trông giống như miền Tây hoang dã trong 5 năm qua. Waldauer nhấn mạnh thêm, nếu tiền điện tử vượt trội hơn cổ phiếu, tôi nghĩ rằng nó nên được hợp pháp hóa tiền điện tử như một loại tài sản từ quan điểm đa dạng hóa. Một holder Bitcoin kỳ cựu vừa chuyển tiền khỏi ví lần đầu tiên kể từ năm 2011, năm mà Satoshi Nakamoto gửi email cuối cùng và bốc hơi khỏi web. Theo dữ liệu của Wild, khoản đầu tư ban đầu là 8.425 đô la đã biến thành 23,7 triệu đô la khi Bitcoin ghi nhận những khoản lợi nhuận khổng lồ trong thập kỷ qua. Không mấy ai có thể chờ đợi 10 năm mới bán Bitcoin. Một lời giải thích tiềm năng là ai đó đã vô tình phát hiện ra hoặc cuối cùng đã mở khóa một ví tiền điện tử phủ đầy bụi. Trong một nghiên cứu gần đây được thực hiện bởi Cục Nghiên cứu Kinh tế Quốc gia, chỉ 0,01% các địa chỉ Bitcoin hàng đầu kiểm soát gần 1/3 tổng nguồn cung, trong khi tính đến cả số dư các sàn giao dịch tiền điện tử, quyền sở hữu Bitcoin vẫn cực kỳ tập trung bởi những người chấp nhận sớm. Robinhood cuối cùng đã công bố ngày gần đúng để tung ra phiên bản thử nghiệm beta của ví tiền điện tử của họ. Theo thông báo ngày 22 tháng 9, ví này sẽ cho phép giao dịch cũng như gửi và nhận tiền điện tử trên ứng dụng. Mới đây, Robinhood đã thông báo kết thúc các thử nghiệm alpha phiên bản beta của ví tiền điện tử được tung ra chỉ sau vài tuần, vào giữa tháng 1 năm sau. Theo một cuộc khảo sát mà Robinhood thực hiện giữa những người dùng của mình, những khách hàng đã thử nghiệm phiên bản alpha, họ muốn Robinhood cung cấp các nội dung giáo dục về tiền điện tử để họ có thể hiểu các thuật ngữ như ID giao dịch hay phí mạng. Robinhood cũng chia sẻ rằng họ sẽ thêm một số tính năng bảo mật bổ sung cho ví tiền điện tử, bao gồm cả tính năng xác thực đa yếu tố. Người sáng lập Cardano Charles Hoskinson đã đăng một dòng tweet, trong đó ông giải thích những thành tựu gần đây của công ty. Từ ngày 1 tháng 1 đến nay, Cardano đã ghi lại 178 dự án được xây dựng trên trang web của mình. 13 dự án đã được mở bán trong quý này, trong khi 3 dự án chuẩn bị ra mắt vào quý 4. Trong quý đầu tiên của năm 2022, Cardano dự kiến sẽ khởi động thêm 11 dự án. Tài sản gốc của công ty ADA đã tăng từ giữa tháng 12, đạt mức cao là 1.594 đô la Mỹ trong phiên trước đó. ADA USD đều đặn tăng
cao hơn, giao dịch 6 ngày liên tiếp trong sắc xanh, do đó giá ADA có thể được thiết lập cho một cuộc biểu tình rõ ràng trong bối cảnh các nguyên tắc cơ bản ngày càng tăng. Vào thứ Ba, Process đã đệ trình lên Ủy ban Chứng khoán và Giao dịch Hoa Kỳ SEC cho một quỹ ETF tập trung vào Metaverse, có tên gọi Process Metaverse Theme ETF. Theo bản cáo bạch của ETF, nếu được SEC phê duyệt, ETF được đề xuất theo dõi hiệu quả hoạt động của chỉ số chủ đề Selective Metaverse, bao gồm các công ty cung cấp và sử dụng các công nghệ liên quan đến Metaverse, bao gồm xử lý dữ liệu và thiết bị Metaverse. Process cho biết, đối tượng của chỉ số này bao gồm các công ty Hoa Kỳ được niêm yết trên Sở Giao dịch Chứng khoán New York hoặc nền tảng chứng khoán Nasdaq và đáp ứng yêu cầu về vốn hóa thị trường cũng như tính thanh khoản nhất định. Công ty điện tử khổng lồ như Apple hay Nvidia cũng như các phương tiện truyền thông xã hội như Meta Platform trước đây là Facebook được cho là một trong những thành phần hàng đầu của chỉ số. Các doanh nhân Thái Lan và các doanh nghiệp kinh doanh tiền điện tử đang hưởng lợi từ việc Trung Quốc trục xuất các thợ đào ra khỏi lãnh thổ. Một doanh nhân trong ngành Posakon Thongthepvinan đã bắt đầu kinh doanh đại lý cho các thiết bị khai thác tiền điện tử ở Thái Lan. Được báo cáo đã bán hàng trăm máy khai thác mạnh tích hợp dành riêng cho ứng dụng ASIC của Trung Quốc cho các nhà đầu tư địa phương nhỏ. Posakon tin rằng việc khai thác tiền điện tử bán lẻ này ngày càng phổ biến ở Thái Lan, được kích hoạt bởi những người đang tìm kiếm thu nhập ổn định trong thời kỳ đại dịch cũng như các nhà đầu tư lạc quan hơn về tương lai của tài sản kỹ thuật số. Việc khai thác tiền điện tử ngày càng phổ biến ở Thái Lan đi cùng với việc áp dụng tiền điện tử địa phương đang bùng nổ, với doanh thu tại một số sàn giao dịch tiền điện tử địa phương đã tăng lên 6,6 triệu đô la vào tháng 11 năm 2021 từ chỉ 538 triệu đô la năm ngoái. Sau đây là một số tin vắn đáng chú ý trong ngày. Block Peters, một trong những người giàu nhất trong ngành công nghiệp tiền điện tử, nói rằng ông sẽ không ngạc nhiên nếu giá Bitcoin đạt 100.000 đô la vào năm tới. Trong một cuộc phỏng vấn gần đây với Forbes Business, anh ấy dự đoán rằng tiền điện tử hàng đầu có thể đạt được mức giá nói trên trong thời gian ngắn trước khi giảm xuống thấp hơn. Nền tảng chơi game Metaverse Ready Player Me đã công bố khoản tài trợ Series A trị giá 13 triệu đô la, được dẫn dắt bởi những người đồng sáng lập của Wise and Teleport, Tavis, Stan, GitHub. Nền tảng dự định sử dụng nguồn vốn mới để thúc đẩy tham vọng về khả năng tương tác giữa các không gian Metaverse. Phát biểu tại một cuộc họp báo vào thứ Ba, Chủ tịch Ủy ban Chứng khoán và Giao dịch Ấn Độ SEBI, Ajay Tyagi kêu gọi các quỹ tương hỗ và các doanh nghiệp không nên đầu tư vào các tài sản liên quan đến tiền điện tử cho đến khi có sự rõ ràng về chính sách và khuôn khổ quy định dành cho loại tài sản này. Sàn giao dịch tiền điện tử của Hàn Quốc Coinone đã thông báo họ có kế hoạch không cho phép rút mã thông báo sang ví bên ngoài chưa được xác minh kể từ tháng tới. Trong một thông báo hôm thứ Tư, Coinone cho biết người dùng sẽ có từ ngày 30 tháng 12 đến ngày 23 tháng 1 để đăng ký ví bên ngoài của họ tại sàn giao dịch. Sau thời gian đó, sàn giao dịch sẽ hạn chế rút tiền. Thị trường tiền số chiều nay vẫn chưa có dấu hiệu hồi phục, vốn hóa toàn cầu vào lúc 17 giờ là 2,32 nghìn tỷ đô la, giảm 2,1% so với 24 giờ trước. Bitcoin trao đổi tại 46.990 đô la, giảm 1,1%. Ethereum giao dịch quanh mức 3.706 đô la, giảm 2%. Binance Coin là 520 đô la. CryptoLeaks VN xin cảm ơn nhà tài trợ CRVN Capital và quý khán giả đã đồng hành cùng với chương trình. Bản tin chúng tôi xin phép được khép lại tại đây. Xin chào và hẹn gặp lại!